said the same thing I told ya. My eyes are clear, there's no secret. I wanna know, was it serious? I need it clear, my best friend. Isn't easy to show with the weight of the world on my shoulders. I know I told you, it's the best light I know. It's not a game that I am playing. My love, trying to hold my feeling, I don't know what's right. Find the best way I dùng giá điện đấy. Mình điện bắt đầu rẻ hơn. Mình chạy con này thời gian khoảng 2 tháng ở đây lên có giảm thêm mấy trăm nghìn tiền. Vợ trong Qatar nhưng mà thêm mấy trăm nghìn. Cái này thì cắm ở đâu anh nhỉ? Cái này sẽ cắm vào đuôi xe hay là trung bụng xe? Đấy chạm vào cái công này. Cái xưởng máy hơi khó. Mới chỉ thử nghiệm thôi. Xưởng máy hơi khó. Anh phải vào chuyện Vinfast có chặt cái toàn quốc tiếp tục. Mấy nghìn cả thao phí nữa chứ. Không rẻ hơn. Rẻ vào 410 hơn. Sao hơn sang mà nó cộng lại. 4 tháng thì mất khoảng tầm 70.000 tiền điện. Xong thì phải mất 600.000 một tháng. 600. Bao nhiêu tiền nữa nhỉ? Chú không tính
35 triệu này là bản pin thì cái tuổi thọ của pin cao hơn pin ạ. Tuổi thọ của pin từ 8 đến 10 năm thì với sự giảm xuống hao của pin xuống còn 70%. Ắc quy thì đết của ắc quy chỉ có 2,5 năm. Đết thì gần hết thì đen quy và bằng hết pin này thì 70% mình có thể pin bao tiền này? Pin bao tiền? Pin riêng thì khoảng 12 triệu. Riêng pin 12 triệu. Cái lấy là mình mới dùng xong được một pin hay áp quy nhé. 21 xe áp quy thì là 116 cân. Xe đến nặng hơn Thế vậy, nếu mới lấy nữa anh không anh để thay vì áp quy không thay được ạ. Đây là đầu sạc nếu mà 21 triệu là áp quy. Đây là Bán này xe trưng bày bán rẻ. cũng như là khéo léo để nhận về những phần quà từ ban tổ chức. Các người chơi trước tiên hãy giữ thăng bằng. Chúng ta chuẩn bị ạ. Ba người chơi chuẩn bị ạ. Sẽ có 3 giây cho các bạn. Sẵn sàng chưa? Đã sẵn sàng chưa? 3, 2, 1, bắt đầu. Thật khéo léo ạ. Chúng ta chỉ có 3 lần duy nhất thôi bạn. 3 lần duy nhất. Cố gắng lên, tập trung. Chúng ta hãy dành một tràng vỗ tay cho đội chơi. Tràng vỗ tay thật lớn được không ạ? Để cổ vũ cho các đội chơi của chúng ta. Một lần ngã dọa, cố lên. Chúng ta vẫn còn rất nhiều cơ hội nữa. Cố gắng lên. Một trò chơi tham gia rất phổ biến và đòi hỏi sự khéo léo cũng như là sự cẩn thận và kiên trì rất cao của các người chơi. Và ngoài sự khéo léo thì chúng ta còn gặp một chiến lược. Một chiến lược trong trò chơi này để giành chiến thắng. Wow! Một tràng vỗ tay đi ạ! Trời ơi, tuyệt vời! Quá tuyệt vời ạ! Trời ơi! Tôi đi giỏi hơn cả đi thuốc. Trời ơi! Trời ơi! Tuyệt vời! Rất yêu luôn ạ! Trời ơi! Cô ơi, có biểu diễn thời trang mà!
Trời ơi. Tuyệt vời. Ban tổ chức các bạn chuẩn bị một phần quà tặng chúng tôi ạ. Chắc chắn rồi. Thì đây đi chỉ giá 50.000 đồng. Vâng. Trời ơi, tuyệt vời. Xin mời cô lên sân khấu nè. Xin mời cô.